Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ review cho các bác chuyến du lịch mùa đông 2 ngày 1 đêm của nhà mình qua 3 tỉnh từ Saitama, Gunma đến Nagano. Vì là đi chơi vào mùa đông, đường rất là trơn trượt gió tuyết nên các bác cần chuẩn bị bánh xe mùa đông cho ô tô, một tay sẽ xịn xò, một đôi giày đi tuyết và một trái tim thật là vững chắc nhé. Ngày đầu tiên thì nhà mình xuất phát từ 6 giờ sáng đi Kusatsu, đi từ Saitama sang Gunma bằng cao tốc. Lúc sang đến Gunma thì chắc khoảng tầm 9 giờ gì đó. Vì là giờ check-in vào khách sạn ở Kusatsu là khoảng 3 giờ, còn khá sớm nên nhà mình quyết định ghé vào đâu đó chơi. Lúc đó nhà mình tìm được một chiếc thác khá là đẹp, tên là Shimano Ketsugun. Ở đấy thì con có thể xuống dưới thác để nghịch nước nữa. Nhưng lúc đến đấy thì gió tuyết rất là dày, bậc thang đi xuống thác lại bị tuyết phủ kín nên là bị cấm và không xuống được bên dưới. Nhưng bù lại là nhà mình được ngắm khung cảnh thác nước bị đóng băng, tuyết trắng xóa khắp núi đồi và lại tìm được một góc cà phê chill chill giữa núi non hùng vĩ này. Và có mỗi nhà mình ở đây thôi nên thoải mái chụp ảnh và làm mấy trò con bò mà không phải ngại hết. Chụp ảnh chán chê thì nhà mình lại tiếp tục lên đường. Cung đường này là giống như kiểu đường mòn đi ven núi và hồ, tuyết lại rơi rất là nhiều nên nếu mà đi thì các bác nhớ vững tay lại nhé. Thỉnh thoảng bên đường lại có vài trạm xe buýt cô đơn nhìn rất là hay ho, nhưng do lạnh quá nên nhà mình cũng ngại dừng lại. Đang đi thì bắt gặp một hồ chứa nước nhìn từ trên cao đẹp lắm nên nhà mình quyết định dừng lại nghỉ qua một chút. Thật là không bỏ công. Xuống đấy mặt hồ đã bị đóng băng, một màu xanh mướt, và hôm đấy trời còn lặng gió nữa nên nhìn khung cảnh tỉnh lại cứ như là trong tranh, đẹp tuyệt vời. Ngắm cảnh xong thì nhà mình đi thẳng đến Kusatsu. Vì khách sạn nhà mình thuê ở ngay trung tâm ruộng onsen nên không có bãi đỗ xe, nên nhà mình phải đổ ở bãi đỗ xe ở cơ sở khác của khách sạn. Từ đó đi bộ vào khu trung tâm chắc cũng mất khoảng 20 phút. Thật ra thì khách sạn có xe buýt trung chuyển nhưng do nhà mình không được biết được nên nhà mình lại lọc cọc đi bộ vào. Nhưng vì là đi bộ nên bọn mình cũng có thể ghé qua một chút khu bên ngoài này và tìm được một quán ăn trưa xịn xò. Quán này tên là Yume Hana, chuyên về soba và tempura. Quán ăn rất là ấm cúng, phục vụ nhiệt tình và đồ ăn thì ngon, nhiều và tính giá cũng khá là rẻ. Tổng bữa trưa này của nhà mình hết hơn 6 sen cho 5 người nhé các bác. Ăn trưa xong thì nhà mình vào check-in khách sạn. Khách sạn nhà mình thuê tên là Đại Tokang ở ngay bên ruộng onsen. Ở Kusatsu này thì khách sạn rất là đắt. Để tiết kiệm thì nhà mình thuê phòng ryokan ở chung cho 2 gia đình 5 người. Phòng này mình thuê là 3 man, kèm bữa sáng một người 2 sen nữa thì tổng là 4 man. Ở đây thì có phòng nhỏ hơn, đâu đó khoảng hơn 2 man cho 5 người, nhưng khuyến cáo các bác không nên thuê vì phòng rất là nhỏ, không được sạch và không có view đẹp. Vì lúc đến nhà mình bị cho check-in nhầm vào phòng nhỏ nên mình cũng được nhìn qua phòng nhỏ đấy rồi. Còn phòng nhà mình đặt thì tận tầng 8, view rất là đẹp, phòng lại to và có thể ở được nhóm 6 đến 8 người luôn. Điều đặc biệt là khách sạn này được dùng nước onsen trực tiếp đưa từ ruộng onsen vào, mà không phải là khách sạn nào ở đây cũng được dùng nha các bác. Do độ nóng và lượng khoáng khác biệt nên khi vào tắm thì da sẽ có cảm giác hơi ngứa và hơi lâm râm một chút. Nếu để nước dính vào mắt thì sẽ bị cáy mắt. Nhưng nước onsen này thì thực sự là tốt cho da và cơ thể. Và có một điều lưu ý là bác nào không quen tắm onsen thì không nên ở trong này lâu, dễ bị choáng vì nước nóng hơn bình thường, và không mang đồ bạc vào tắm. Khoáng trong onsen sẽ làm cho bác bị xỉn mau. Ở khách sạn này thì còn cho mượn cả yukata miễn phí. Nhưng hình như là 6 giờ thì quầy này sẽ đóng cửa nên là sau khi check-in các bác nên lấy yukata luôn và nên chọn sớm để được màu ưng ý. Buổi tối sau khi ngâm onsen xong thì nhà mình cũng quyết tâm vượt lạnh mặc yukata ra ngoài check-in và kiểu ảnh ở ruộng onsen này. Bật mí cho các bác là nước onsen ở đây rất là nóng, nhiệt độ có thể lên đến 100 độ. Vì vậy nên ruộng onsen này có tác dụng làm nguội nước onsen trước khi được vận chuyển qua đường ống cho các khách sạn và ryokan xung quanh đây sử dụng. Các bác cũng nên ngâm chân ở đây. Bên trên thì lạnh cóng nhưng chân thì ấm áp, cảm giác rất là chill. Hàng quán ở đấy thì đóng cửa rất là sớm nên bữa tối của nhà mình là yakitori mua ở cửa hàng ngay bên cạnh ruộng onsen này. Một ít đồ ở combini, snack và rượu mang ở nhà đi. Buổi sáng thì phòng này có view ngắm mặt trời mọc rất là đẹp. Mặc dù ngày hôm qua đi mệt bơ phơ, tối uống rượu phê phê nhưng mà sáng dậy mình cũng cố dậy sớm để ngắm mặt trời mọc. Sau một hồi quay chụp thì nhà mình rủ nhau đi tắm onsen tiếp, nên là vừa đến giờ ăn sáng. Bữa sáng ở đây là buffet nhưng do đó nên mình quên quay mất. Nói chung là món ăn cũng chỉ tạm ăn cho đỡ đói chứ không ngon. Bữa sáng này mình khá là thất vọng. Nếu bác nào tìm được quán ăn sáng gần khách sạn thì mình nghĩ các bác nên ăn ở ngoài hơn là ăn buffet này. Ăn sáng xong thì nhà mình chuẩn bị đồ, dọn đồ và check out lúc 10 giờ. Sau khi check out thì nhà mình chọn đường về là vòng qua Nagano để chơi một chút rồi mới về.
Qua Nagano thì nhà mình đi thác Shiraito ở Karuizawa. Karuizawa là điểm nổi tiếng về cắm trại và nghỉ dưỡng vào mùa hè. Nên đi cung đường này các bác sẽ được ngắm các khu trại và các ngôi nhà nghỉ dưỡng nằm yên tĩnh trong rừng cây vào mùa đông. Đường đi vào thác thì phải qua mấy trạm thu phí đường nên các bác nhớ chuẩn bị tiền xu. Và vì là đường đi sâu vào núi nên khá là quanh co khúc khuỷu, trơn trượt nữa. Hôm nhà mình vào đấy thì có vẻ là tuyết vừa rơi xong nên nhìn xung quanh chỉ là một màu trắng xóa. Và vào đến thác thì đúng là choáng ngợp bởi vẻ đẹp của thác vào mùa đông luôn. Góc nào cũng đẹp, chụp ảnh mãi không chán. Và vì là mùa đông nên cũng ít người tham quan nên các bác có thể thoải mái chụp choẹt và sống ảo. Sau khi chơi ở đây xong thì nhà mình quyết định vào trung tâm Karuizawa. Khi đi qua khu terrace này thì có ghé vào xem một chút, khung cảnh cũng khá là lãng mạn. Những chỗ này thì chỉ hợp chơi vào mùa hè thôi. Nhà hàng và khu mua sắm thì giá cả cũng khá là đắt, nên nhà mình chỉ nghỉ qua một chút rồi di chuyển đến con đường mua sắm ở Karuizawa. Nhưng có vẻ là vào mùa đông nên mình thấy là khu này cũng hơi buồn tẻ một chút, chứ không được nhộn nhịp như mình tưởng tượng. Đến đây thì cũng chiều rồi nên nhà mình quyết định ăn bữa trưa kèm bữa tối luôn. Nhà mình vào quán Chirutong Tang Udon. Không biết bác nào đã từng ăn ở hệ thống quán này chưa? Quán này có một vài chi nhánh khác ở Tokyo mà mình cũng đã từng đi rồi. Ở đây thì bát udon rất là to, các bác có thể gọi 3 lần udon miễn phí. Nhìn menu thì giá có vẻ khá đắt so với udon thông thường, nhưng vì được gọi 3 lần sợi udon nên súp và thịt cũng nhiều hơn bình thường, tính ra thì giá lại khá là rẻ. Ở đây có một vài món đặc biệt của riêng chi nhánh này mà các bác không thể ăn ở nơi khác. Như mình thì gọi bát đặc biệt đó là vị cà ri Thái. Món này thì mình osusume cho các bác. Mình gọi 2 lần udon để chia cho mọi người ăn thử nữa. Quán này không những đồ ăn ngon, rẻ mà không gian cũng khá là đẹp và thoải mái. Tổng bữa ăn cho 3 bát udon to, chả bả lửa và một số sushi thì cũng tầm 6 sen cho 5 người. Đến đây thì nhà mình đi thẳng về nhà thôi. Lúc về đến nhà thì cũng đã 8 giờ tối rồi, mệt nhưng vui và thỏa mãn lắm các bác ạ. Cảm ơn các bác đã theo dõi đến đây và hẹn các bác ở video review tiếp theo nhé.